Chỉ thấy một cánh cửa, hai chữ Ngọc Âm Khí Thanh hóa thành một đám mây bay giữa không trung, ngưng tụ qua lại thành một cánh cửa âm dương sinh tử hư ảo. Trời đất ơi, lúc này các cao thủ khắp nơi ở nhân gian, những người tu hành đều cảm nhận được sự bất thường, lần lượt rời khỏi nơi bế quan, ngẩng đầu nhìn trời. Trong hành lang, sắc mặt Trần Dương trắng bệch, tu vi và thần hồn tiêu hao nhanh chóng, mồ hôi vã ra đầy đầu. Giỏi thật, mở cửa âm dương tốn thể lực đến vậy sao? Giáng thêm vài phút nữa chắc tôi mệt xỉu luôn quá. Chúng tôi vẫn còn chấp niệm lúc sinh tiền, nếu biến mất, chẳng phải nói siêu độ là phải hoàn thành di nguyện trước sao? Tôi đi trước đây. Hoàn thành chấp niệm gì chứ? Cùng lắm tôi đốt cho các người ít giấy tiền. Đừng lôi thôi lết thách nữa. Tôi đếm đến 10, ai không đi, tôi trực tiếp dùng vũ lực tiễn đi luôn đấy. Đám vong hồn sợ hãi không dám tranh nhau, hóa thành luồng sáng lao vào cửa âm dương rồi biến mất. Chỉ trong vài giây, hành lang đã sạch bóng anh linh, cánh cửa hư ảo ầm ầm vỡ vụn, tan biến. Phát hiện ký chủ sắp đăng xuất rồi. Nhưng lại phát hiện ký chủ đã siêu độ 48 vong hồn. Thử một viên linh hồn đan. Tu vi cộng 1 dấu cộng 1 dấu cộng 1. Cộng 1, mau đưa cho tôi. Sức mạnh trong cơ thể tức thì tăng vọt. Sướng thật, trời à, nhanh thế này sao? Trần lão bản à? Anh căn bản không phải là quỷ. Tôi là quỷ đây, lão Hòa đừng nói bậy. Thực sự chỉ có người sống tu đạo mới có thể dùng vãng sanh chú siêu độ vong hồn. Hồng y lệ quỷ căn bản không làm được. Trước đó chúng ta đều đoán sai hết rồi. Hóa ra các người cứ ngỡ tôi là quỷ sao? Vì khắp người đầy âm khí, nhiệt độ cơ thể lạnh toát, thần hồn sắc khiếu, khí thế dọa người, nhìn thế nào cũng giống hồng y lệ quỷ mà. Tôi rõ ràng là người sống đàng hoàng, chỉ là công pháp tu luyện hơi đặc biệt nên âm khí mới nặng, nhiệt độ cơ thể thấp. Với lại, nếu tôi là quỷ thì sao siêu độ vong hồn được? Ngay lúc này, oán niệm từ sâu trong bệnh viện đột ngột bùng phát. Tăng rồi, oán linh khủng khiếp đó đã hoàn toàn thức tỉnh. Còn bên ngoài bệnh viện, một nhóm người được gọi là Hắc Mạng, nghe tin là bu lại như ruồi thấy mật, dựng điện thoại lên bắt đầu live stream, mở miệng ra là bịa đặt, dắt mũi dư luận. Mọi người ơi, bệnh viện cũ xảy ra chuyện lớn rồi, những người bên trong đã bị loại bỏ sạch sẽ rồi. Cơ quan phong tỏa hiện trường để che giấu sự thật. 20.000 fan đang xem, nhớ nhấn theo dõi để không lạc đường nhé. Các chú cảnh sát vội vàng tiến lên ngăn cản. Đám Hắc Mạng trực tiếp ăn vạ giữa đám đông. Tác động vật lý người kia, cảnh sát ức hiếp Hắc Mạng rồi. Tôi có 20.000 fan đấy, tôi sẽ bóc phốt các người gây rối trật tự, bịa đặt thị phi, tất cả đưa về cục xử lý. Mau nhìn xem, cái gì thế kia? Mọi người đồng loạt ngẩng đầu, chỉ thấy một vùng oán niệm xám xịt tràn ra từ tòa nhà bệnh viện. Sương mù chỉ trong vài giây đã nhấn chìm hơn nửa khuôn viên. Đứng cách xa hơn 200 mét mà vẫn cảm nhận được cái lạnh thấu xương. Da làn xương cuốn lên những cơn lốc nhỏ, cát bụi, giấy vụn bay loạn xạ, tình hình cực kỳ nghiêm trọng. Mau cử thêm người lập hàng rào cảnh báo, không ai được phép lại gần. Lập tức sơ tán quần chúng đang đứng xem, chặn tín hiệu khu vực lân cận, ngăn chặn tin đồn lan rộng gây hoang mang toàn thành phố. Các chú cảnh sát lập tức xua đuổi đám đông, trật tự hiện trường nhanh chóng được ổn định. Oán niệm vừa thức tỉnh đã có thể gây nhiễu tâm trí con người, nếu cứ để nó bành trướng, người dân cả thành phố Vô Thành sẽ bị ảnh hưởng, biến thành những cái xác không hồn. Lão Hà, mau định vị vị trí của oán linh. Không cần định vị nữa, tôi đã tìm thấy nó rồi. Mọi người nhìn theo hướng mắt anh, biển tên tòa nhà nhỏ hơi nghiêng vẹo, thấp thoáng có thể thấy chữ sản. Trong tòa nhà vô số linh hồn nhỏ đang vất vưởng khắp nơi, hóa ra là tòa nhà khoa sản bỏ hoang. Hành gì lại nuôi dưỡng ra oán linh nhỏ mạnh như vậy? Tu vi hai người không đủ, ở lại trong sương mù chỉ vướng chân vướng tay thôi. Rút ra khỏi linh vực trước đi, chờ ở bên ngoài, tôi và Ngụy Cục vào trong là được. Hai người gật đầu, quay người đi ra phía ngoài làn sương. Ngờ đâu vừa bước vào sương mù đã bị quỷ dẫn đường ngay, không phân biệt được đông tây nam bắc nữa. Lạ thật, bệnh viện chỉ có chút xíu chỗ này thôi, sao đi thế nào cũng cứ xoay quanh tại chỗ vậy? Lão Hà, mau lấy la bàn ra định vị. Lão Hà, đừng có hù tôi chứ. Trần lão bản, tuyệt đối đừng khinh địch. Oán linh này đã tạo thành linh vực, thực lực tiệm cận quỷ vương. Chiến đấu trên địa bàn của nó, độ khó sẽ tăng gấp bội. Chuyện nhỏ thôi, chỉ là một con oán linh, không làm nên trò trống gì đâu. Chẳng lẽ anh đã nhìn ra lai lịch của oán linh rồi sao? Vừa dứt lời, cánh cửa tòa nhà nhỏ ầm ầm rung chuyển, một luồng hơi lạnh thấu xương ập thẳng vào mặt. Tại sao không cho chúng tôi đến với nhân gian?